các bạn. Thì hôm nay mình đã quay lại với một video mới. Thì đây hơi ồn các bạn thông cảm nha. Thì cái video này cũng không phải là dạng vlog mà cũng trong cháu là vlog, mình không biết sao nữa. Thì mình nhìn lại bắt đầu video thôi nha. Let's go. Đầu tiên chúng ta có một slime dạng basic. Đây, slime này nè, rất là đã nha. Slime này các bạn nhìn kỹ sẽ thấy có một vài có những chiếc kim tuyến, một vài chiếc kim tuyến đen và kim tuyến xanh dương nha. Slime rất là đặc và đã luôn. Thì tại mình mới làm xong nên nó còn chưa có dẻo nha. Thì slime này không hơn một keo đâu. Các bạn mua là sẽ được một đâu rồi ở đây này. Và sẽ được một cái slime chú dịch để mình chỉnh nó lại ha. Thì background mình cũng chưa vậy nên mình chưa có background các bạn nha. Đây một chú dịch rất là dễ thương. Thì mình đặt cái tên cho này là chú dịch vào hồ nước nha. Thì mình đặt cái này là chú dịch vào hồ nước nha. Tại mình sẽ không trộn slime vào đây để cho nó đẹp. Thì slime nào mình không có làm nhiều đâu, chỉ có giới hạn thôi nha. Rồi thì slime này thì các bạn muốn giúp em này vậy các bạn cứ comment với mình bình luận, mình sẽ vào trả lời nha. Tiếp theo là dạng một dạng slime lỏng làm rất là nhiều luôn, như là mình vừa bán vừa chơi á, rất là đã luôn nha. Dạng nó hơi chiếc ly và lỏng lỏng đó các bạn. Để đây hơi ồn các bạn thông cảm cho mình. Đây là giống như slime lỏng các bạn thấy không? Thì mình có rất là nhiều size luôn nha. Bạn nào muốn size nào mà cứ inbox mình, cứ comment. Rồi tiếp theo là cái này mình sao mà làm slime basic không? Thì cái này là mình có cả bán slime basic nữa, nhưng mà trong cái chương trình này cái này bắt chu kun cũng qua một tuần 2 tuần rồi nên mình cũng làm cái video này làm thế này là cái chương trình cái chu kun. Các bạn có thể vào comment nói là các bạn thiết kế sao cho mình là slime nó màu gì, chọn slime gì và kim tuyến gì, màu gì và vân và chất gì nữa, thì mình sẽ làm và tính tiền lại hết tất cả các nguyên liệu đó. Và mình sẽ trả lời cho các bạn biết là cái slime đó các bạn chọn là giá là bao nhiêu tiền. Thì như vậy đó nha. Thì sắp tới mình sẽ làm một video về làm slime. Hôm nay mình sẽ đăng 2 video cho bù nha. Và bên mình cất cái gì rất là đã luôn. Wow, xong xuôi. Thì mình có cả bộ kit nữa, nếu bạn nào có nhu cầu muốn mua bộ kit thì cứ comment, mình sẽ vào báo với các bạn. Thì mình đi hết rồi. Bye bye.